Trong thế giới robot của Super Sentai có rất nhiều thuật ngữ tiêu biểu, nhưng hai trong số đó là Henkei và robot đơn thể là điều mà mọi người hay nhầm lẫn nhiều nhất. Henkei có nghĩa là biến hình hoặc biến thân từ một mecha đơn thể, tự chuyển hóa thành một robot. Còn robot đơn thể có nghĩa là dạng đơn thể độc lập giữ nguyên form mà không chuyển hóa hay chuyển đổi từ bất kỳ một mecha nào khác. Video hôm nay hãy cùng mình điểm lại về tổng hợp toàn bộ các robot dạng Henkei và robot dạng đơn thể trong toàn bộ các phần phim của Super Sentai nhé. Nào chúng ta cùng bắt đầu. Đầu tiên là series Battle Fever J, robot đơn thể duy nhất là Battle Fever Robot. Tiếp đến là series Denji Sentai Denjiman, Henkei duy nhất là Daidenjin, được chuyển hóa từ một mecha là Denji Fighter. Tiếp theo là series Choshinsei Flashman, Henkei duy nhất là Titan Boy, được chuyển hóa từ một nửa phần của mecha là Flash Titan. Tiếp đến là series Hikari Sentai Maskman, Henkei duy nhất là Galaxy Robot, được chuyển hóa từ một mecha là Land Galaxy. Tiếp đến là series Kosuko Sentai Turbo Ranger, Henkei duy nhất là Turbo Rocker, được chuyển hóa từ một mecha là Rocker Fighter. Tiếp theo là series GQ Sentai Fireman, Henkei duy nhất là Starfire, được chuyển hóa từ một mecha là Star Carrier. Tiếp đến là series Chojin Sentai Zman, gồm có hai Henkei. Henkei thứ nhất là Z Garuda, được chuyển hóa từ một mecha là Bird Garuda. Henkei thứ hai là Tetra Boy, có thể chuyển hóa thành dạng vũ khí là Tetra Buster. Tiếp theo là series Kyoryu Sentai Zero Ranger, robot đơn thể duy nhất là Guardian Beast Dragon Caesar. Tiếp đến là series Gosei Sentai Die Ranger, gồm có 3 Henkei. Henkei thứ nhất là Kiden Bujin Ryusheo, được chuyển hóa từ một Kiden Yu là Ryusheo. Henkei thứ hai là Kiden Bujin One Tiger, được chuyển hóa từ một Kiden Yu là One Tiger. Henkei thứ ba là Chou Kiden Bujin Daimugan, được chuyển hóa từ một Kiden Yu là Daimugan. Tiếp theo là series Ninja Sentai Kaku Ranger, gồm có 11 robot đơn thể. Robot đơn thể thứ nhất là Red Sharuder. Robot đơn thể thứ hai là White Card. Robot đơn thể thứ ba là Yellow Kumart. Robot đơn thể thứ tư là Blue Logan. Robot đơn thể thứ 5 là Black Hammer. Robot đơn thể thứ 6 là Battle Sharuder. Robot đơn thể thứ 7 là Battle Card. Robot đơn thể thứ 8 là Battle Kumart. Robot đơn thể thứ 9 là Battle Logan. Robot đơn thể thứ 10 là Battle Gammer. Robot đơn thể thứ 11 là God Sharuder. Tiếp đến là series Choriki Sentai Oranger, gồm có 1 Henkei và 8 robot đơn thể. Henkei duy nhất là Tiger Boy, được chuyển hóa từ một mecha cùng tên. Robot đơn thể thứ nhất là Red Puncher. Robot đơn thể thứ hai là Red Blocker. Robot đơn thể thứ ba là Green Blocker. Robot đơn thể thứ tư là Blue Blocker. Robot đơn thể thứ 5 là Yellow Blocker. Robot đơn thể thứ 6 là Pink Blocker. Robot đơn thể thứ 7 là Kendama Robot. Robot đơn thể thứ 8 là Gunmajin. Tiếp theo là series Gekiso Sentai Kai Ranger, gồm có 7 Henkei. Henkei thứ nhất là Firefighter, được chuyển hóa từ một Ranger Vehicle là V-Fire. Henkei thứ hai là Police Fighter, được chuyển hóa từ một Ranger Vehicle là V-Police. Henkei thứ ba là Dumb Fighter, được chuyển hóa từ một Ranger Vehicle là V-Dumb. Henkei thứ tư là Dozer Fighter, được chuyển hóa từ một Ranger Vehicle là V-Dozer. Henkei thứ 5 là Rescue Fighter, được chuyển hóa từ một Ranger Vehicle là V-Rescue. Henkei thứ 6 là Surrender Battle Mode, được chuyển hóa từ một Ranger Vehicle là Surrender. Henkei thứ 7 là Radiate Car Robot, được chuyển hóa từ một Ranger Vehicle là Radiate Car. Tiếp đến là series Denji Sentai Mega Ranger, gồm có 2 Henkei và 1 robot đơn thể. Henkei thứ nhất là Delta Mega, được chuyển hóa từ một mecha cùng tên. Henkei thứ hai là Mega Winger Fighter Mode, được chuyển hóa từ một mecha là Mega Winger. Robot đơn thể duy nhất là Voyager 1. Tiếp đến là series QQ Sentai Gogo Fight. Henkei duy nhất là Liner Boy, có thể chuyển hóa thành dạng mecha phương tiện là Max Shuttle hoặc Max Liner. Tiếp theo là series Mirai Sentai Time Ranger, gồm có 2 Henkei và 1 robot đơn thể. Henkei thứ nhất là Time Shadow Battle Mode, được chuyển hóa từ một Time Shadow.
Henkei thứ hai là Virek Robo, được chuyển hóa từ một mecha là Virek. Robo đơn thể duy nhất là Providus. Tiếp theo là series Ninpu Sentai Hurricaneer. Henkei duy nhất là Tenkujin, được chuyển hóa từ một Shinobi Machine là Tenkujin. Tiếp theo là series Tokusou Sentai Deka Ranger, gồm có 2 Henkei. Henkei thứ nhất là Deka Bai Robo, được chuyển hóa từ một Deka Machine là Deka Bai. Henkei thứ hai là Deka Base Robo, được chuyển hóa từ trụ sở căn cứ của nhóm chiến đội Deka Ranger. Nó cũng có thể chuyển đổi thành dạng khác là Deka Base Crawler. Tiếp theo là series Mahou Sentai Magi Ranger. Henkei duy nhất là Travelion, được chuyển hóa từ một Majin là Magical Chain Travelion Express. Tiếp đến là series Yuken Sentai Geki Ranger. Henkei duy nhất là Saidaio, được chuyển hóa từ một Geki Beast là Yuken Shin Saidain. Tiếp đến là series Engine Sentai Go Onger. Henkei duy nhất là Armored Wheel Goroder GT Action Mode, được chuyển hóa từ một engine là Armored Wheel Goroder GT Wheel Mode. Tiếp theo là series Samurai Sentai Shinkenger, gồm có 2 Henkei. Henkei thứ nhất là Daikaio Higashi, được chuyển hóa từ một Origami là Ebi Origami. Có một số phiên bản chuyển hóa khác như Daikaio Nishi, Daikaio Minami. Henkei thứ hai là Mogyu Daio, được chuyển hóa từ một Origami là Uchi Origami. Tiếp đến là series Tensou Sentai Go Sager, gồm có một Robo đơn thể và một Henkei. Robo đơn thể duy nhất là Darax. Henkei duy nhất là Gosei Ultimate, được chuyển hóa từ một Gosei Machine cùng tên. Tiếp theo là series Kaizoku Sentai Gokaiger. Henkei duy nhất là Gojujin, được chuyển hóa từ một Gokai Machine là Goju Drill. Và có thể chuyển hóa thành dạng khác là Goju Rex. Tiếp đến là series Tokumei Sentai Go Buster, gồm có 3 Henkei. Henkei thứ nhất là Buster Machine CBO-1S, được chuyển hóa từ một Buster Machine là Buster Vehicle CBO-1. Và có thể chuyển hóa thành các dạng khác như Buster Machine CBO-1, Buster Animal CBO-1 Cheater. Henkei thứ hai là CBO-4 Beat, được chuyển hóa từ một Buster Machine là Buster Vehicle BCO-4. Có thể chuyển hóa thành dạng khác là Buster Animal BCO-4 Beat. Henkei thứ ba là Tategami Leo, được chuyển hóa từ một Buster Machine là Buster Vehicle LT06. Và có thể chuyển hóa thành các dạng khác như LT06 Lion, Buster Vehicle LT06. Tiếp theo là series Yuden Sentai Kyryuger, gồm có 3 Henkei. Henkei thứ nhất là Terraiden O, được chuyển hóa từ một Yuden Ryu là Terra Golden. Henkei thứ hai là Dragon Brachio, được chuyển hóa từ một Yuden Ryu là Bragigas. Henkei thứ ba là Plezuo, được chuyển hóa từ một Yuden Ryu là Plezuon. Có thể chuyển hóa thành dạng khác là Plezuon Rocket. Tiếp đến là series Resha Sentai Tukyuger. Henkei duy nhất là Hyper Resha Teo, được chuyển hóa từ một Resha Machine là Hyper Resha. Tiếp đến là series Shuriken Sentai Ninja, gồm có 2 Robo đơn thể và 5 Henkei. Robo đơn thể thứ nhất là Otomonin Shinobi Maru. Robo đơn thể thứ hai là Otomonin Rodeo Maru. Henkei thứ nhất là Lion Hao, được chuyển hóa từ một Otomonin là Lion Haojo. Henkei thứ hai là Otomonin Power Maru, được chuyển hóa từ một Otomonin là Power Maru. Henkei thứ ba là Otomonin UFO Maru, được chuyển hóa từ một Otomonin là UFO Maru. Henkei thứ tư là Otomonin Super Maru, được chuyển hóa từ một Otomonin là Super Maru. Henkei thứ 5 là Otomonin Dino Maru, được chuyển hóa từ một Otomonin là Dino Maru. Sự xuất hiện của Henkei thứ 5 này chỉ có trong tập phiên đặc biệt của Ninja. Tiếp theo là series Dobutsu Sentai Ryoger. Henkei duy nhất là Dodekaio, được chuyển hóa từ một cúp là Well. Cuối cùng là series Kaito Sentai Lupin Ranger và Keisetsu Sentai Path Ranger. Henkei duy nhất là Lupin Magnum Robo Mode, được chuyển hóa từ dạng vũ khí là Lupin Magnum. Vậy là trên đây mình đã tổng hợp xong toàn bộ các robot dạng Henkei và robot dạng đơn thể trong toàn bộ các series. Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên nhấn đăng ký kênh và nhấn vào nút chuông để nhận thông báo cho những video tiếp theo của mình. Chào và hẹn gặp lại các bạn.